Những quốc gia giàu có nhất thế giới không chỉ được định hình bởi nguồn tài nguyên thiên nhiên dồi dào hay quy mô dân số nhỏ, mà còn bởi các chính sách tài chính thông minh và khả năng duy trì sự thịnh vượng trong bối cảnh kinh tế toàn cầu biến động. Mỹ, Trung Quốc, Đức, Nhật Bản và Ấn Độ là 5 nền kinh tế lớn nhất 2024 nhưng vắng bóng trong top đầu về thịnh vượng của người dân. Việc phân loại các quốc gia thành giàu và nghèo có thể khó khăn. Các biện pháp như xếp hạng GDP bị ảnh hưởng bởi quy mô dân số, do dân càng đông thường dẫn đến sản lượng cộng lại càng lớn. Vì vậy, để đánh giá sự thịnh vượng, các nhà kinh tế xem xét thêm GDP trên đầu người. Tuy nhiên, điều này vẫn chưa đủ vì nó không tính đến sự khác biệt về giá cả giữa các quốc gia. Do đó, bổ sung xếp hạng độ giàu dựa trên các tiêu chí thu nhập được điều chỉnh theo giá địa phương tức ngang giá sức mua, hay PPP và số giờ làm việc. Quý vị và các bạn nghĩ sao? Hãy chia sẻ và bình luận cảm nghĩ của bạn bên dưới video. Để ủng hộ kênh, hãy bấm thích video và bấm đăng ký kênh Hồ Sơ TV. Và cũng đừng quên bấm nhận tất cả các thông báo để đón nhận những video mới nhất. Dưới đây là xếp hạng 5 nền kinh tế giàu nhất 2024 theo từng tiêu chí, không gồm một số vùng lãnh thổ hải ngoại nhỏ hay nơi có cách tính GDP khác biệt như Ireland. Thứ nhất, top 5 theo tổng GDP. Tổng sản phẩm quốc nội GDP là thước đo chính để đánh giá quy mô nền kinh tế. Cách tiếp cận thông thường để đánh giá GDP là bằng phương pháp chi tiêu. Trong đó, tổng số được tính bằng cách cộng chi tiêu cho tiêu dùng, đầu tư, chi tiêu của chính phủ và giá trị xuất khẩu dòng. Theo dữ liệu của Quỹ tiền tệ quốc tế IMF, 5 quốc gia có GDP cao nhất lần lượt là Mỹ, Trung Quốc, Đức, Nhật Bản và Ấn Độ. Trong đó, Mỹ đã dẫn đầu hơn một thế kỷ, với GDP năm nay ước khoảng 29.170 tỷ đô la Mỹ, tăng 2,8% so với 2023. Quy mô kinh tế Mỹ lớn hơn nước đứng vị trí thứ hai là Trung Quốc khoảng 40%. Năm nay, siêu cường châu Á này có GDP 18.270 tỷ đô la Mỹ, dự kiến tăng trưởng 4,8% so với cùng kỳ theo Quỹ tiền tệ quốc tế. Trong khi top 2 đã ổn định được 14 năm, kể từ khi Trung Quốc vượt Nhật Bản vào 2010. Vị trí thứ 3 đổi chủ năm 2023, khi GDP Nhật Bản là 4.200 tỷ đô la Mỹ, GDP Đức hơn 4.400 tỷ đô la Mỹ. Việc này giúp Đức vượt Nhật Bản thành nền kinh tế lớn thứ 3 thế giới. Đây cũng là lần đầu tiên trong 55 năm, tăng trưởng kinh tế Đức cao hơn Nhật. Năm 2024, Quỹ tiền tệ quốc tế ước tính quy mô hai nền kinh tế của Đức và Nhật Bản lần lượt là 4.710 tỷ đô la Mỹ và 4.070 tỷ đô la Mỹ. Giữ hạng 5 là Ấn Độ với 3.890 tỷ đô la Mỹ, nhưng đang tăng trưởng nhanh nhất nhóm, dự kiến 7% năm nay. Đất nước Nam Á này được Quỹ tiền tệ quốc tế dự báo sẽ vượt quy mô GDP Nhật Bản trong năm tài chính 2025, đạt 4.340 tỷ đô la Mỹ. Quý vị và các bạn nghĩ sao? Hãy chia sẻ và bình luận cảm nghĩ của bạn bên dưới video. Để ủng hộ kênh, hãy bấm thích video và bấm đăng ký kênh Hồ Sơ TV. Và cũng đừng quên bấm nhận tất cả các thông báo để đón nhận những video mới nhất. Đến với nội dung thứ hai, top 5 theo GDP đầu người. Khi chia GDP cho dân số, top 5 lớn nhất về tổng sản lượng không còn hiện diện trong hàng ngũ dẫn đầu, thay bằng các nước đã phát triển, quy mô dân số nhỏ. Đứng nhất và nhì lần lượt là Luxembourg 128.000 đô la Mỹ một người một năm và Thụy Sĩ 100.000 đô la Mỹ một người một năm. Luxembourg vượt mốc 100.000 đô la Mỹ GDP bình quân đầu người vào năm 2014 và có mức sống thuộc hàng cao nhất Eurozone. Trong khi, báo cáo tài sản toàn cầu năm 2023 cho biết Thụy Sĩ đứng đầu về tổng tài sản trung bình của mỗi người trưởng thành là 685.230 đô la Mỹ. Cứ 6 người trưởng thành ở nước này, có một người là triệu phú đô la. Quốc gia châu Âu khác là Na Uy cũng vào top, ở vị trí thứ tư, với GDP đầu người năm nay đạt 88.000 đô la Mỹ. Hai nước châu Á là Qatar và Singapore chia nhau vị trí 3 và 5. Đại diện duy nhất Đông Nam Á có GDP đầu người 84.700 đô la Mỹ mỗi năm. Mỹ nền kinh tế lớn nhất thế giới xếp thứ 6 nếu tính theo GDP đầu người. Trong khi, Trung Quốc ở vị trí thứ 69 trong xếp hạng này, với GDP đầu người 12.600 đô la Mỹ.
Hạng thấp nhất thế giới năm nay trong danh sách là Burundi, chỉ là với 200 đô la Mỹ một năm. Nước này vẫn ở vị trí cuối ngay cả khi điều chỉnh theo sức mua tương đương và giờ làm việc. Tuy nhiên, các nước nghèo thường có nền kinh tế phi chính thức lớn, điều này khiến tổng sản lượng và giờ làm việc của họ khó đánh giá hơn. Quý vị và các bạn nghĩ sao? Hãy chia sẻ và bình luận cảm nghĩ của bạn bên dưới video. Để ủng hộ kênh, hãy bấm thích video và bấm đăng ký kênh Hồ Sơ TV. Và cũng đừng quên bấm nhận tất cả các thông báo để đón nhận những video mới nhất. Nội dung thứ 3, đó là top 5 thu nhập đầu người theo PPP. Thu nhập đầu người theo sức mua tương đương là chỉ số đo lường tổng thu nhập trung bình của một người đã được điều chỉnh theo sự khác biệt về giá cả hàng hóa và dịch vụ giữa các quốc gia, viết tắt là GDP-PPP. Nói cách khác, chỉ số này phản ánh giá trị thực của số tiền mà người dân có thể sử dụng, giúp so sánh mức sống thực tế. Ví dụ, 1 đô la ở quốc gia A có thể mua được nhiều hàng hóa và dịch vụ hơn so với ở quốc gia B, dù thu nhập danh nghĩa là tương đương. Năm nay, Luxembourg và Qatar giữ nguyên cùng hạng nhất và 3 trong top 5 GDP đầu người lẫn thu nhập theo PPP, lần lượt là 143.000 đô la Mỹ một người một năm và 122.000 đô la Mỹ một người một năm. Singapore ở vị trí thứ 5 GDP đầu người nhưng khi điều chỉnh theo sức mua thì vươn lên thứ 2. Đáng chú ý, vị trí top 4 là vùng lãnh thổ Macau của Trung Quốc, đạt 113.000 đô la Mỹ một người một năm. Đặc khu này đứng vị trí thứ 9 nếu tính theo GDP đầu người. Theo dữ liệu thu nhập, Macau có mức tăng GDP bình quân đầu người lớn nhất so với 2023. Thu nhập chính của Macau đến từ ngành sòng bạc, được tự do hóa năm 2001. Từ khi ấy, đặc khu 700.000 người giàu lên nhanh chóng với hơn 40 sòng bạc trải rộng trên diện tích khoảng 30 km vuông, trở thành cỗ máy kiếm tiền hay được mệnh danh là Las Vegas của châu Á. Trung Quốc có thu nhập bình quân đầu người theo PPP chỉ đứng thứ 75 thế giới, đạt 24.600 đô la Mỹ mỗi năm. Trong khi, người dân tại Mỹ có thu nhập bình quân 81.700 đô la Mỹ một năm sau khi đã điều chỉnh theo sức mua, đứng thứ 9 toàn cầu. Quý vị và các bạn nghĩ sao? Hãy chia sẻ và bình luận cảm nghĩ của bạn bên dưới video. Để ủng hộ kênh, hãy bấm thích video và bấm đăng ký kênh Hồ Sơ TV. Và cũng đừng quên bấm nhận tất cả các thông báo để đón nhận những video mới nhất. Xin mời quý khán giả đến với nội dung thứ 4, nội dung cuối cùng của video. Top 5 thu nhập đầu người theo PPP và giờ làm việc. Thu nhập đã điều chỉnh theo giá cả và giờ làm việc là chỉ số nhằm so sánh mức sống thực tế giữa các quốc gia bằng cách tính toán thu nhập trung bình của người dân, đã điều chỉnh theo sức mua và giờ lao động trung bình hàng năm, nhằm không bị ảnh hưởng bởi sự khác biệt về giá cả hoặc thói quen làm việc. Ví dụ, một nước có thu nhập cao, nhưng chi phí sinh hoạt đắt đỏ, hoặc người lao động phải làm việc nhiều giờ hơn, để đạt được mức đó thì có thể không thực sự giàu có như con số danh nghĩa thể hiện. Sau khi tính đến yếu tố giờ làm, 4 trên 5 nước vào top tọa lạc tại châu Âu. Na Uy, Luxembourg vẫn tiếp tục hiện diện trong top 5, lần lượt xếp hạng nhất 119.000 đô la Mỹ một người một năm và nhì 112.000 đô la Mỹ một người một năm. Na Uy đứng vị trí thứ 4 GDP đầu người nhưng vươn lên thứ nhất trong xếp hạng, hàm ý người dân quốc gia Bắc Âu này cần ít thời gian hơn để tạo ra thu nhập. Theo dữ liệu tổng hợp từ Tổ chức Hợp tác và Phát triển Kinh tế và Công ty Dịch vụ Hỗ trợ Tìm kiếm Việc của Mỹ, vào năm 2023, số giờ làm việc trung bình hàng năm của người Na Uy là 1.418 so với mức 1.462 của Luxembourg. Tại Mỹ, người lao động có số giờ làm việc trung bình năm là 1.799. Với ngày làm việc dài và số ngày nghỉ hạn chế, nước này chỉ đứng vị trí thứ 10 về thu nhập đầu người đã điều chỉnh theo sức mua và giờ làm việc, đạt 83.400 đô la Mỹ mỗi năm. Người Trung Quốc lao động cật lực hơn, trung bình 48,8 giờ mỗi tuần, tức hơn 2.500 giờ mỗi năm, theo số liệu công bố tháng 4 năm 2023 của Cục Thống kê Quốc gia. Con số này cao hơn tiêu chuẩn 8 giờ làm việc mỗi ngày, tức 40 giờ mỗi tuần, theo quy định của Quốc vụ viện về thời gian làm việc của người lao động. Thậm chí một số công ty nước này, đặc biệt là ngành công nghệ và khởi nghiệp còn có văn hóa làm việc 996, tức từ 9 giờ sáng đến 9 giờ tối, 6 ngày trong tuần, tổng cộng 72 giờ mỗi tuần. Theo xếp hạng,
Trung Quốc chỉ đứng thứ 97 về thu nhập bình quân đầu người đã điều chỉnh theo sức mua và số giờ làm việc, đạt 17.600 mỗi năm. Quý vị và các bạn nghĩ sao? Hãy chia sẻ và bình luận cảm nghĩ của bạn bên dưới video. Để ủng hộ kênh, hãy bấm thích video và bấm đăng ký kênh Hồ Sơ TV. Và cũng đừng quên bấm nhận tất cả các thông báo để đón nhận những video mới nhất.